đôi môi thắm nồng mà em ửng hồng. Em chưa lấy chồng thì về anh trông. Anh chưa có ai, tương lai rộng dài. Nếu em không ngại thì để ngày mai anh qua thưa ba má em cho mình làm quen. Biết đâu sớm mai thức dậy nhìn thấy nhau, cất lên tiếng gọi mình ơi. Nghĩ thôi cũng vui, có em là nhất rồi. Thế nên sớm thôi anh sẽ ngỏ lời. Hỡi em đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu lắm kẻ gièm pha. Ôi hỡi em đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu. Sợ ta lỡ mất duyên chung một nhà. Hai bên gia đình cũng rất ân tình, cho nên đôi mình chẳng thể linh tinh. Em ơi em anh nghĩ chúng ta sẽ để hai nhà bàn chuyện thông xa. Anh qua thưa ba má em cho mình mà em. Biết đâu sớm mai thức dậy nhìn thấy nhau, cất lên tiếng gọi mình ơi. Nghĩ thôi cũng vui, có em là nhất rồi. Thế nên sớm thôi anh sẽ ngỏ lời. Hỡi em đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu lắm kẻ gièm pha. Ôi hỡi em đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu. Sợ ta lỡ mất duyên chung một nhà. Sát bên đến khi bạc đời chúng ta sẽ ra cùng nhau. Sát bên đến khi bạc đời chúng ta sẽ ra cùng nhau. Hỡi em đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu lắm kẻ gièm pha. Ôi đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu. Sợ ta lỡ mất duyên chung một nhà. Sát bên đến khi bạc đầu chúng ta sẽ ra đôi nhau thắm nồng mà em ửng hồng. Em chưa lấy chồng thì về anh trông, không lỡ mất duyên tơ hồng.